Rồi đây là việc tháo lốp. Cười lên. Vì đây là lốp mùa đông nên rất là cứng. Hiện tại thì các trên bay đi vắng nên anh tiệm mình có thể hiện tại đang được. Lô Thật là nhanh quá. Video tiếp theo mình sẽ quay anh Tiệp sẽ tháo động cơ ở Nhật Bản. Nhật Bản. bạn theo dõi cảnh nhá.